Mến chào các bạn đến với một bài giảng mới của Y Dược TV. Trong video ngày hôm nay, Y Dược TV tiếp tục trả lời một số câu hỏi của các bạn đã gửi câu hỏi về cho mình. Đầu tiên là câu hỏi của bạn Diễm Nguyễn. Đó là em có câu hỏi, đó là trường hợp bị rối loạn kinh nguyệt và dời ngày kinh ạ. Anh chỉ em cách dùng Orgametry đi ạ. Nhà thuốc em thì chỉ có loại thuốc này. Ngoài thuốc này ra thì có thể dùng loại thuốc này nữa không? Và cách kết hợp và điều trị. Và câu hỏi của bạn cũng tương tự như là câu hỏi của bạn Mỹ Linh. Anh tư vấn sâu về dời ngày kinh và bị rong kinh được không ạ? Đầu tiên, Y Dược TV xin cảm ơn hai bạn đã gửi câu hỏi về cho mình. Chu kỳ kinh nguyệt là sự thay đổi về mặt sinh lý, được điều hành bởi hệ hormone sinh dục ở cơ thể của nữ giới. Kinh nguyệt xuất hiện khi nữ giới bắt đầu bước vào tuổi dậy thì và diễn ra đều đặn hàng tháng. Đây là hiện tượng hoàn toàn bình thường của quá trình phát triển của nữ giới. Mặc dù đa số phụ nữ rất là hài lòng khi chu kỳ kinh nguyệt diễn ra đều đặn hàng tháng, nhưng cũng có một số người phải chịu rất nhiều là đau đớn và suy nhược cơ thể. Do đó họ lựa chọn là cách điều trị là trì hoãn kinh nguyệt để tham gia tận hưởng các sự kiện đặc biệt, ví dụ như là lễ cưới hay là bơi lội hay là những sự kiện mà họ đã đặt đi xa. Nói chung có rất là nhiều nhân dân bất đắc dĩ lắm thì chúng ta mới dùng đến là liệu pháp trì hoãn kinh nguyệt ha. Đầu tiên, Y Dược TV sẽ giới thiệu một liệu pháp mà không cần sử dụng thuốc. Thì nhiều khi bản thân mình đứng bán thuốc á, thì gặp nhiều người khách vào mua thuốc và nói là có cách nào mà trì hoãn kinh nguyệt mà không cần dùng thuốc không? Vì chị không uống được thuốc. Thì đỡ không uống thuốc mà có thể dời được ngày kinh á, thì đó là chúng ta phải tạo ra sự căng thẳng và stress cho cơ thể. Đây là liệu pháp tự nhiên mà không cần dùng thuốc. Thì cái này cũng không phải là biện pháp gì cả, nhưng căng thẳng làm cho chúng ta chậm ngày kinh hơn Hoặc là nếu không dùng uống thuốc thì chỉ có còn cách là đi đặt vòng tránh thai, phong thích ra levonorgestrel, hoặc là thuốc tiêm tránh thai chứa medroxyprogesterone. Những biện pháp này có tác dụng ngoài ý muốn, đó là gây ra mụn trứng cá và đau nửa đầu. Ngoài ra thì còn cả miếng dán tránh thai và vòng đặt âm đạo có chứa estrogen và progestin. Để dùng liệu pháp không dùng thuốc này thì chúng ta nên tư vấn cho bệnh nhân đến cơ sở y tế và chuyên khoa ra khám ha. Tiếp theo là biện pháp dời ngày kinh bằng cách là sử dụng thuốc. Chỉ cần dùng những loại thuốc nào mà có chứa progesterone thì những thuốc đó là trì hoãn điều kỳ kinh nguyệt. Ví dụ như những viên thuốc tránh thai hàng ngày hoặc là những viên thuốc tránh thai cấp tốc. Nhưng đối với thuốc tránh thai cấp tốc hàm lượng cao không phù hợp để trì hoãn kinh nguyệt và gây tác dụng phụ rất là lớn. Còn viên thuốc tránh thai hàng ngày mình chia ra làm hai loại. Đó là loại phối hợp hai thành phần và loại chỉ có chứa một thành phần, đó là progesterone. Đối với loại hai thành phần thì dùng cũng được, nhưng nó chứa là estrogen nên không nhất thiết phải sử dụng đến loại hai thành phần này, trừ khi là nhà thuốc của chúng ta không có loại một thành phần progesterone nên mới dùng loại hai thành phần này ha. Một số thuốc tránh thai hàng ngày như là mạc ba long hay là Diana 35 hay là mật xi lông và còn nhiều loại khác nữa. Cách sử dụng trì hoãn kinh nguyệt đối với nhóm này, nếu bạn muốn trì hoãn kinh nguyệt trong vòng 1 tháng thì hãy sử dụng liên tục trong 1 tháng. Ví dụ như là thuốc tránh thai vỉ 21 viên thì bạn uống hết 21 viên đó rồi tiếp tục mua thêm một vỉ mới và uống tiếp theo, là không nên đỡ trống ngày ha. Nếu mà vỉ thuốc đó là 28 viên thì bạn cũng chỉ uống là 21 viên đầu thôi, còn 7 viên sau thì bỏ đi. 7 viên sau cũng chỉ là giải dược hoặc là nó bổ sung vitamin mà thôi. Còn nếu mà uống trì hoãn kinh nguyệt chỉ vài ngày thì dùng trước ngày có kinh trên 1 tuần là thích hợp nhất ha. Và những loại thuốc này tránh dùng cho những người đang cho con bú. Và tất nhiên là còn có những chỉ định khác và chống chỉ định khác, nhưng mình không có bàn sâu trong video này để tránh tình trạng lan man câu hỏi của các bạn đặt ra. Tiếp theo là nhóm thuốc một thành phần có chứa là progesterone. Nhóm này dùng được cho phụ nữ đang cho con bú. Một số biệt dược như là các thuốc tránh thai cấp tốc. Nhưng mình cũng có nói rồi là không nên dùng những loại cấp tốc này
để mà điều trị hoãn kinh nguyệt. Và cũng chính vì nó có tác dụng là trì hoãn kinh nguyệt nên một số bạn dùng cấp tốc để ngừa thai sẽ có tình trạng là rối loạn kinh nguyệt là bị chậm, bị trễ, không có đều. Có nghĩa là tác dụng chính của thuốc này là trì hoãn kinh nguyệt, nhưng nó sẽ trở thành tác dụng phụ đối với là thuốc tránh thai cấp tốc. Thì một số biệt dược đỡ trì hoãn kinh nguyệt như là Embervin hay là Orgamotril, nhưng đa số nhà thuốc thì dùng là Orgamotril là chính. Thì các dòng thuốc cũng tương tự như là thuốc 2 thành phần. Nếu bạn muốn trì hoãn bao nhiêu ngày thì uống bấy nhiêu viên và 1 viên một ngày. Nếu mà uống sát ngày kinh nguyệt dưới 1 tuần chẳng hạn thì liều dùng sẽ tăng lên gấp đôi, có nghĩa là 2 viên trong một ngày. Nếu mà vẫn có kinh nguyệt thì dùng thêm là Rutin C để bền vững thành mạch, và thuốc cầm máu là Transamin. Nhưng mình vẫn khuyên các bạn nếu có dự định trước thì nên dùng trước 2 tuần là tuyệt vời nhất. Và để có tác dụng tuyệt vời nhất thì nên kết hợp với nước chanh, trong đó có thành phần là axit citric hay là cà phê, có thành phần là caffeine, sẽ làm tăng tác dụng là điều trị trì hoãn kinh nguyệt hơn ha. Trước khi qua câu hỏi tiếp theo thì các bạn giúp chúng tôi bằng cách đánh vào nút like dưới video này nếu các bạn thích nó. Còn nếu như các bạn không thích video này thì các bạn vẫn cứ nhấn nút like đi. Tiếp theo thì câu hỏi của bạn thất tình: anh ơi, hướng dẫn em cắt liều bị đau bụng kinh được không ạ? Nhà thuốc của em ai tới hỏi cũng đều bán là diclofenac. Em cảm ơn admin điều tra nhiều. Chào bạn, đau bụng kinh người ta còn gọi là thống kinh, có đặc điểm là đau co thắt vùng bụng dưới của phụ nữ trước và trong chu kỳ kinh nguyệt, do tăng sản xuất prostaglandin dẫn đến là tăng cơ bớt tử cung. Và cũng như thường lệ thì công thức cắt liều mà Y Dược TV đưa ra đó là thuốc điều trị nguyên nhân cộng cho thuốc điều trị triệu chứng và kèm theo là thuốc điều trị hỗ trợ. Thì nguyên nhân là do tăng sản xuất prostaglandin, thì ta phải ức chế lại nó là bằng cách là các nhóm thuốc NSAID, mà thuốc hay sử dụng nhất từ xưa đến giờ đó chính là diclofenac. Và để tăng hiệu quả giảm đau thì ta có thể thêm một viên paracetamol để có tác dụng giảm đau hiệp đồng, sẽ giúp giảm đau nhanh hơn trong bệnh đau bụng kinh. Như vậy là đủ là điều trị rồi. Nhưng mà người dân tới nói bán một viên diclofenac và để điều trị đau bụng kinh thì chức năng của dược sĩ của chúng ta nằm ở đâu khi mà chỉ bán một viên thôi? Thì ta phải cho thêm là thuốc giảm đau chống co thắt cơ trơn như là Aurine hay là Dorotaurin. Điều này là nó không có thừa đâu, nó sẽ giúp giảm đau nhanh hơn. Ngoài ra trong thời kỳ kinh nguyệt thì lượng máu sẽ thoát rất là nhiều. Ta có thể thêm cho bệnh nhân là viên sắt hoặc là canxi hay là các vitamin và khoáng chất để có hỗ trợ điều trị tốt hơn ha. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video này. Đừng quên nhấn nút like và đăng ký kênh để mình ra video thì các bạn nhận được thông báo nhanh và sớm nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.